Chào cả nhà, ngày hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về hình xăm đồng hồ. Bạn đã từng bắt gặp rất nhiều hình xăm đồng hồ nhưng không hề biết chúng có ý nghĩa như thế nào. Bạn đang muốn xăm hình đồng hồ và muốn biết ý nghĩa hình xăm đồng hồ chi tiết nhất, cùng tham khảo qua clip dưới đây để được giải đáp kỹ càng nhất nhé. Phần 1. Nguồn gốc của hình xăm đồng hồ và hoa hồng. Hình xăm hoa hồng và đồng hồ có nguồn gốc từ phương Tây, nơi mà hoa hồng mang nhiều ý nghĩa nhất. Đó là sự bình an, vẻ đẹp trong sáng, nhiệt huyết tuổi trẻ, tình yêu nồng cháy cháy bỏng. Bên cạnh đó, đồng hồ là biểu tượng cho sự quý trọng thời gian, trân trọng những khoảnh khắc đẹp nhất của cuộc sống. 2. Ý nghĩa của hình xăm hoa hồng và đồng hồ. Ý nghĩa hình xăm hoa hồng đồng hồ chính là một lời nhắc nhở đến những giây phút đẹp đẽ, nhiệt huyết nhất của cuộc đời. Hình xăm với mong muốn những khoảnh khắc đẹp nhất sẽ được lưu giữ mãi mãi, như một lời khẳng định về nhiệt huyết tuổi trẻ, trân quý từng giây phút trôi qua. Đối với tình yêu thì đây là lời tuyên bố tình yêu đôi lứa suốt đời suốt kiếp mà không gì có thể ngăn cản được. Đây là hình xăm phù hợp với cả nam và nữ. 3. Những vị trí bắt mắt của hình xăm đồng hồ. Hình xăm đồng hồ có tính thẩm mỹ cao nên những vị trí thuận lợi nhất để xăm chính là cánh tay, vai, gáy, đùi. Những vị trí này còn phù hợp với mọi kích thước hình xăm đồng hồ như mong muốn của bạn. Nếu xăm hình đồng hồ nhỏ, bạn có thể xăm ở ngực, xương quai xanh, cổ tay. Đối với nam giới thích xăm kích cỡ đồng hồ lớn thì có thể chọn xăm vị trí lưng, bắp tay, bắp chân. Bạn có thể lựa chọn xăm mực đen hoặc xăm màu sắc theo ý thích. Nếu có thể, hãy xăm hình đồng hồ kết hợp với hoa hồng để có một hình xăm đẹp, độc đáo và ý nghĩa nhất nhé. Chúng ta cùng theo dõi tiếp clip để xem nhiều mẫu hình xăm đồng hồ đẹp ý nghĩa nhất mà bạn có thể tham khảo và lựa chọn cho riêng mình. Cảm ơn tất cả anh em đã luôn ủng hộ và theo dõi kênh BlackBoxingVN. Anh em cùng đăng ký kênh và like để theo dõi nhiều clip hay và hấp dẫn hơn nữa nha. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều.